Tâu bệ hạ, có phải thần nghe nhầm chăng? Sao ngài có thể đi theo Buddha? Thật đáng sợ. Thần không nên rời xa ngài dù chỉ nửa bước. Sao ngài có thể làm chuyện hoang đường như vậy được? Không nói hoài đến chính pháp của ngài. Chức trách của một sát đế lỵ đó là vinh dự cao cả. Chí hướng của ngài là mở rộng lãnh thổ của Magadha, là một đấng chuyển luân thánh vương. Chức trách của ta, bản thân ta tự hiểu đại sư à. Xem ra Buddha cũng đã cho ngài uống thuốc mê rồi, khiến cho ngài thân hồn điên đảo, giống phụ vương của ngài vậy. Ông ta cũng ru cho ngài ngủ mê rồi. Đừng nên chỉ trích Buddha một cách vô cớ như vậy. Thưa bệ hạ, đây là sự thật. Buddha từng nói rất nhiều điều, dấy lên vô số nghi ngờ, nhưng đến nay vẫn chưa có câu trả lời. Ví dụ, chẳng hạn như là thế giới này là vĩnh hằng hay bị hủy diệt, vũ trụ là hữu hạn hay là vô hạn, thân thể và linh hồn là một hay là hai, sau khi chết chúng ta có tiếp tục tồn tại không? ta không trả lời những câu hỏi này đâu đại sư à. Theo như trí tuệ của ngài thì nó đã có đáp án từ lâu rồi. Lúc Buddha nói Pháp chưa từng nêu ra những vấn đề này. Nếu Buddha cũng không có đáp án đối với những câu hỏi về sự vĩnh hằng, vậy thì những điều ông ấy giảng là gì? Có đem lại lợi ích gì cho chúng ta đâu chứ? Điều Buddha dạy là kiểm soát thân thể và kiểm soát hơi thở. Thử cảm nhận tất cả các cảm xúc khiến cho con người đau thấu tận tâm can, hàng phục, khổ đau và giận dữ. Dù cho có trải qua bao nhiêu thăng trầm của cuộc đời đi nữa, vẫn vươn lên để có thể sống được. Không còn phải trốn tránh cuộc đời, mà luôn duy trì sự tỉnh giác. Đại sư à, sinh mạng chính là sự kỳ diệu trong vài câu ngắn gọn này thôi, chứ không phải là những tác phẩm đồ sộ hay luận văn dài dòng. Chỉ có dân đen mới học theo những thứ rác rưởi ấy. Nhưng ngài là một vị quốc vương, không ai trong Magadha có địa vị tôn quý hơn ngài. Lối suy nghĩ này cũng phát sinh ra từ trong nội tâm của con người. Tâu bệ hạ, theo thần thấy, ngài đang tự đánh mất tương lai của mình. Ngài là một sát đế lỵ, nhưng nghe ngài nói chẳng khác nào phong cách của một bậc hiền trí. Sát đế lỵ và Bà La Môn cũng là do con người tự phân chia mà ra thôi. Ta quy y Buddha và đạt được sự yên tĩnh. Tâu bệ hạ, ngài muốn được yên tĩnh sao? Vậy thì thần có thể cung cấp cho ngài rất nhiều đề nghị. Ngài chỉ khiến cho ta đứng ngồi không yên thôi đại sư. Làm sao mà ta yên tĩnh được? Cũng chính vì ngài mà ta đã hại chết một người cha luôn hộ trì chánh pháp. Giờ đây chỉ cần ta nhắm mắt lại là gương mặt của vua Bimbisara, phụ thân của ta, lại cứ nhìn chằm chằm vào ta. Suốt ngày đêm ta đây không thể nào yên ổn được. Xin bệ hạ thứ tội. Là một Bà La Môn nói lời ngay thẳng mang tội phạm thượng cũng có gì đáng sợ đâu. Nguyên nhân ngài bắt lỗi ta không phải vì cái chết của phụ vương ngài, mà chỉ vì Ambabali đã làm tỳ kheo ni. Đại sư à, xem ra thì đây chính là thứ mà Buddha dạy cho ngài. Ngài là người mà dân chúng Magadha đặt hết niềm tin và hy vọng, nhưng mà ngài lại sỉ nhục ta. Cứ giết ta đi, ta cũng đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. Tâu bệ hạ, nhân sự thay đổi là bệ hạ thần thật sự rất kinh ngạc. Lưỡi kiếm của vua Ajatasattu sao lại có thể tra vào vỏ khi chưa nhuốm máu kẻ thù? giết đại sư đối với ta không phải là một việc khó khăn gì cả.
Nhưng nếu như bây giờ ta làm như vậy là sỉ nhục Buddha, thầy của ta. Nhưng đạo sư đã lớn tiếng rồi quay lưng bỏ đi. Cho dù họ có chọc giận ta thế nào đi chăng nữa thì ta cũng sẽ không bao giờ động đến bạo lực. Những điều mà thầy ta dạy chính là con đường của ta. Tâu bệ hạ, những thương nhân này họ có lời thỉnh cầu đến ngài. Họ muốn đến Vaji để buôn bán. Trên đường có đi ngang qua một khu rừng, họ mong được có người hộ tống cho họ. Vaji thì có gì đáng sợ đâu chứ. Thưa bệ hạ, vấn đề là thế này. Mấy tháng trước có một đám thổ phỉ đã tấn công vào một vài thôn làng. Chúng cầm dao mát, cướp tài vật của thôn dân, sau đó trốn vào rừng sâu. Vài ngày sau, những tài vật đó được bày bán ở chợ Vaji. Nếu vậy thì tướng quân à, Khanh hãy phái vài thám tử kêu họ giả dạng làm thường dân, đi đến Vaji, dò thám xem tin tức của đám thổ phỉ kia như thế nào, rồi tìm cơ hội để bắt chúng về đây quy án. Mau thi hành đi. Tuân lệnh bệ hạ. Việc này cần một ít thời gian, nhưng đi đến Vaji thì các ông không cần lo. Ta sẽ phái một đội quân đi theo hộ tống các ông. Chúng nhìn thấy đội quân của ta thì sẽ không dám ra tay với các ông đâu. Tướng quân à, Hai thủ lĩnh của chúng ta chia ra dẫn đầu hai đội quân đi hộ tống những thương nhân này. Anh bạn à, tôi đang nghĩ rốt cuộc chúng ta đang sống cuộc sống gì đây? Làm thủ lĩnh của quân đội, lấy danh nghĩa bảo vệ vương quốc, nhưng lại đi lấy tính mạng người khác. Anh nói rất đúng với ý tôi. Chỉ sợ là bệ hạ đã nghĩ sai. Bọn thổ phỉ của Vaji hung hăng tàn nhẫn, dù có chúng ta cũng không làm chúng khiếp sợ bỏ chạy. Không khéo còn phải đem sức ra giao chiến với chúng nữa. Đến lúc đó thì chúng ta không thể không ra tay. Rồi sau đó, những thương nhân kia cứ tiếp tục kiếm tiền, còn chúng ta thì chắc chắn lại mang tội giết người suốt đời đó. Anh nói có lý lắm. Cho nên những tội nghiệp này chúng ta đều phải chấp nhận và trả giá. Sau khi chết chúng ta không được lên thiên đường, còn bị đọa địa ngục nữa. Bệ hạ đã tìm ra con đường giải thoát. Làm đệ tử của Buddha, ngài ấy gây ra biết bao tội lỗi vậy mà còn có thể cầu giải thoát. Vậy thì tại sao chúng ta không thể chứ? Đúng vậy đó. Bệ hạ đã phụng hành đạo không sát sanh, còn dạy cho chúng ta những tư tưởng hết sức tốt đẹp này nữa. Anh nói không sai chút nào. Chỉ cần chúng ta còn làm lính thì không thể làm trái với mệnh lệnh của vua được. Nếu không thì mang tội phản quốc. Vậy thì tôi chỉ biết tìm con đường khác, là đi theo đạo giải thoát của Buddha. Trước mắt thì nếu chúng ta đi theo Buddha thì sẽ không ai có thể ép buộc chúng ta ra tay giết người được nữa. Ý kiến này hay đó. Hôm nay chúng ta thọ giới làm tỳ kheo thì sau này nhất định có thể được giải thoát. Đi thôi nào. ai cũng đem thắc mắc và đau thương đến tìm ngài, nhưng mà ngài vẫn luôn luôn khích lệ động viên họ, không hề cảm thấy mệt mỏi hay chán ghét. Nếu con chỉ biết yêu thương chính bản thân mình, cũng có nghĩa là không nhìn thấy được tất cả những nỗi đau thương của người khác. Bạch Buddha, con từng gặp qua rất nhiều bậc trí, nhưng không ai có thể sánh với ngài được. Này Ajatasattu, bất luận đọc qua bao nhiêu kinh sách hoặc là thuộc lòng bao nhiêu nội dung, chúng không phải là cứu cánh giải thoát của cuộc đời con. Thực ra, chúng không là gì cả. Hình như con đang gặp điều gì khó giải quyết phải không Ajatasattu? Bạch Buddha, ngài có thể hiểu được tâm tư của con.
Thời gian qua, quốc sư của Magadha, ông ấy đã cúc cung tận tụy với Magadha. Những kiến giải của ông ấy rất quan trọng đối với Magadha. Nhưng mà Do con đã làm đệ tử của ta, nên ông ấy cảm thấy phẫn nộ. dần thưa Buddha, bất cứ việc gì chúng con đều không thể đồng lòng nhất trí được. Giữa con và quốc sư cũng có các hàng Bà La Môn của Magadha đã hình thành một sự đối lập. Nếu như sự chia rẽ ngày càng sâu thì những thần dân vô tội của Magadha cũng sẽ bị ảnh hưởng. Nếu con có niềm tin hóa giải được mối chia rẽ đó, vậy thì ta có một cách giải quyết Ajatasattu. Xin ngài hãy chỉ giáo. Thứ nhất, hai bên cùng ngồi lại với nhau, trình bày rõ ràng tất cả những điều tồn động của vấn đề này. Thứ hai, cần nhớ rõ nguyên nhân do đâu phát sinh sự chia rẽ này. Cả đôi bên đều phải nhớ kỹ nguyên nhân đó, đồng thời điềm tĩnh nói cho đối phương biết. Thứ ba, vận dụng trí tuệ, tự tìm phương pháp để hóa giải mối rạn nứt đó. Thứ tư, nếu sai lầm do con, vậy thì trước hết con phải thừa nhận sai lầm, rồi sau đó tha thứ cho bản thân, thừa nhận lỗi lầm của mình. Đó cũng chính là bước đầu tiên để đôi bên thấu hiểu lẫn nhau. Ngài nói rất đúng thưa Buddha. Thứ năm, trước khi đưa ra quyết sách, phải trưng cầu sự đồng ý của số đông. Rồi sau đó, đọc 3 lần trước mặt mọi người. Nếu như không có ai đưa tay lên phản đối, thì lúc đó con mới có thể đưa ra quyết định cuối cùng. Thứ sáu, đôi bên đều nên trước sau tuân thủ đúng như điều lệ đã đặt ra, mà còn thân thiện với nhau nữa. Thứ bảy, trước đây lúc các nhà nông ở Kapilavatthu tranh chấp, đã chọn ra một người lớn tuổi nhất, có uy tín và đức độ, đứng lên nói rằng mọi người đừng nên tiếp tục tranh cãi nữa, hãy im lặng trước, rồi mọi chuyện sẽ được giải quyết ổn thỏa mà thôi. Ajatasattu, cách xử lý này rất hợp lý, có thể dập tắt ngọn lửa tranh cãi, mở ra con đường hòa bình, là một điển hình có thể giúp đối phương thân cận. Kính bạch Buddha, những lời mầu nhiệm của ngài sẽ thực sự mang đến hòa bình cho nhân loại. Khi chính pháp bị chà đạp, khi đôi bên đối địch với nhau, lời cảnh báo tối hậu của ngài sẽ gắn kết lại tất cả mọi sự phân biệt. Đây chính là một phương pháp tối thượng có thể thích hợp để thực hành. Đại sư à, sự chia rẽ giữa chúng ta đã làm liên lụy đến Magadha. Nếu như bây giờ ta với ông bắt tay hòa giải thì là một việc quá tốt rồi còn gì. Tâu bệ hạ, ý kiến của ngài xưa nay thần đều tôn trọng. Vậy chúng ta hãy thực hành 7 pháp làm dứt trừ sự tranh luận, gồm có 7 bước. Chúng ta cùng nhau nỗ lực để hàn gắn lại vết rạn nứt. Bước thứ nhất. Nhưng thưa bệ hạ, 7 pháp này là do ai đặt ra? Là Buddha. Sao? Là Buddha? Nhưng thưa bệ hạ, tại sao chúng ta phải tuân thủ theo quy định của Buddha? Ông ta nói sao nghe vậy à? Đúng là không thể nào chịu nổi. Có còn vương pháp hay không? Bệ hạ, nếu chúng tôi đều thực hành theo quy củ của Buddha, vậy thì chúng tôi và đệ tử của Buddha có gì khác biệt? Chúng ta cần phải dẹp bỏ tận gốc sự khác biệt. Tâu bệ hạ, đạo lý mà Buddha nói là sự sỉ nhục đối với Bà La Môn. Ông ấy không hề tôn trọng ý kiến của chúng ta, cũng không tôn trọng văn hóa của chúng ta. Vậy ông ấy làm sao có thể chế định ra quy tắc? Ngài đã quá sai lầm rồi.
Buddha chưa từng nói lời gì xấu đối với Bà La Môn cả. Suốt bao nhiêu năm nay, Buddha chỉ xóa bỏ sự vô tri của những người bị lường gạt mà thôi. Con người trên đời này lúc nào cũng lợi dụng lẫn nhau, tự dựng bình phong cho mình. Nhưng mà ngược lại, ngày ấy chính là người đã phá đi tất cả những tấm bình phong ấy. Suy nghĩ lại đi, đây mới là chân lý vô thượng. Tất cả các vị ở đây đều sinh ra và sống trong sự tôn quý giàu sang. Trước khi các vị thách thức với danh dự của Buddha, thì ta đây đã đem vương miện đặt dưới chân của Buddha rồi. Nhưng ngài ấy đã mang trả lại cho ta. Sự quyến rũ của quyền lực và của cải không hề khiến cho Buddha động tâm. Cứ như mùi ô uế không thể đến gần được ngài ấy vậy. Thực tế là như vậy. Ngài ấy là vua trong các vua, nhưng mà ngài ấy đã bỏ hết vinh quang, khất thực sống qua ngài. Sức lực yếu ớt của chúng ta đây đâu đáng để nhắc tới. Kính thưa bệ hạ, vạn tuế, ngài đã hứa với chúng thần, xin hãy giải quyết chuyện này cho chúng thần thưa bệ hạ. Trên đường chúng thần đến Va Chi buôn bán đã bị cướp hết rồi. Chúng thần đánh không lại, còn bị đánh trọng thương nữa bệ hạ à. Chẳng phải ta đã phái quân theo hộ tống rồi hay sao? Nhưng mà quân đội ngài căn bản không đến thưa bệ hạ. Chỉ có 5 binh lính đi theo chúng thần thôi. Họ đều bị bọn thổ phỉ giết chết hết rồi. Tướng quân à, Có thần tâu bệ hạ. việc này nghĩa là sao chứ? Không lẽ lời của ta chỉ nói suông thôi sao? Xin bệ hạ thứ tội. Thần vừa nhận được tin báo rằng hai thủ lĩnh của chúng ta đã thọ giới làm tỳ kheo rồi. Thần có hỏi nguyên nhân vì sao thì họ nói chúng tôi muốn đi theo bệ hạ để có thể thực hành đạo không sát sanh. Tâu bệ hạ, nếu như mọi người đều làm tỳ kheo, vậy thì đại họa sắp ập xuống rồi. Thần và Buddha không thù không oán, nhưng sự thật đã rõ ràng. Buddha vốn là một sắc đế lị, một sắc đế lị mà thực hành theo hạnh của Bà La Môn. Vậy thì sự thống trị của quốc vương sớm muộn gì cũng sụp đổ. Sao ông ta có thể tùy tiện để cho hai tên lính kia thọ giới chứ? Ngài hãy nhìn họ đi. Tướng sĩ của Magadha đều đi làm tỳ kheo, vậy thì còn ai có thể đứng ra bảo vệ Magadha? Bạch Đức Đạo Sư, thắc mắc của quốc sư cũng rất đáng để suy ngẫm. Người bảo vệ đất nước đều buông bỏ vũ khí của họ, vậy thì ai đứng ra bảo vệ người vô tội? Những người phản đối con đã đưa ra đề nghị rằng đặt ra chính sách mới. Hiện nay tất cả những lời giảng dạy của các thầy tỳ kheo đã làm ảnh hưởng đến binh sĩ ở trong quân đội. Thưa Buddha, điều khiến cho con càng lo lắng hơn nữa chính là lãnh thổ này dưới sự cai trị của con. Chỉ mong các vị quốc vương khác sẽ không đến quấy rối các thầy tỳ kheo vô tội. Con xin ngài hãy giúp con giải quyết vấn đề này, thưa Buddha. Ajatasattu à, xin đừng lo lắng. Ta không hề muốn các binh sĩ vì tiếp cận kiến nghị không sát sanh của ta, rồi sau đó làm trái với chánh pháp của họ, rồi không thi hành nghĩa vụ đối với đất nước, đối với nhân dân và đối với quốc vương. Ta sẽ tuyên bố quy tắc này trong buổi thuyết pháp. Các tỳ kheo không được truyền dạy chân lý cho binh sĩ đang thi hành nhiệm vụ. Anand, thầy hãy nói rõ điểm này cho toàn thể tăng đoàn biết. Bạch Buddha, con có thể hiểu được đạo không sát sanh, nhưng mà trong lòng vẫn còn nhiều mối hoài nghi quá. Đại vương xin cứ nói ra. Trách nhiệm của một quốc vương, của tướng quân và binh sĩ là trừ tà diệt ác, để cho tất cả thần dân ở trong nước đều có thể quy hướng về sự giáo hóa của vua. Ngài đã dạy chúng con không được sát hại và từ bi, phải giúp đỡ người khổ nạn bần cùng. Nhưng Ngài có cho phép con trừng phạt kẻ phạm tội chăng? Vì bảo vệ vương quốc, vì người thân của mình, mà bây giờ hô hào phát động chiến tranh.
Như vậy có hợp lý không? Ajatasattu từng có một chuyện xảy ra như vậy. Trong thôn nọ xuất hiện một con rắn độc. Nó đã cắn rất nhiều người và khiến họ phải mất mạng. Người trong thôn vô cùng lo sợ. Trẻ con cũng không dám chơi gần gốc cây có rắn độc ở. Một hôm nọ, có thầy tỳ kheo đi ngang qua đó. Thầy tỳ kheo ngồi nghỉ ở dưới bóng mát của gốc cây kia. Rắn độc bò ra định cắn thầy. Thấy sắc mặt của thầy tỳ kheo vẫn điềm nhiên, nó cảm thấy rất kinh ngạc. Thầy tỳ kheo nói với nó rằng khi con cắn người và gây tổn thương cho họ, họ sẽ vô cùng đau đớn, thậm chí là mất mạng. Rắn độc liền khởi tâm từ bi. Từ đó nó quyết định sẽ không hại người và cũng sẽ không bao giờ cắn người nữa. Khi thấy rắn độc không cắn người, người ở trong thôn dần dần hết sợ. Họ bắt đầu trêu chọc nó. Trẻ con dùng chân đạp lên trên đuôi của nó. Nó không hề làm tổn thương ai. Đám trẻ con ném đá vào nó. Nó cũng không hề muốn báo thù. Đói khát và đau đớn khiến rắn độc kiệt sức. Đêm đến, nó chỉ nuốt vài hạt sỏi. Còn 3 ngày lại bị người khác công kích. Con rắn đã bị thương rất nặng. Người ở trong thôn còn xem nó như sợi dây. Một ngày kia, thầy tỳ kheo nọ lại đến. Thầy tỳ kheo thấy rất đau lòng khi chứng kiến tình cảnh lúc này. Lúc đắp thuốc cho nó, thầy tỳ kheo liền hỏi: tại sao con lại rơi vào cảnh ngộ giống như vậy kia chứ? Rắn độc trả lời: con đã lãnh ngộ được lý đạo nên không cắn người nữa. Thầy tỳ kheo liền cười và nói rằng: ta bảo con kiềm chế bản tính hung hăng, nhưng con lại làm mất bản tính tự vệ của mình. Con không cắn người thì cũng phải khè lưỡi ra để mà dọa họ. Bất cứ sự thái quá nào trong hành vi, dù đó là không sát sanh, cũng đều biến thành bạo lực. Người có tội phải trừng phạt đúng theo tội của họ, thì tất nhiên họ sẽ kiêng sợ con. Nhưng phải nhớ, không nên để thù riêng hận cũ chi phối sự phán quyết của mình. Người phạm tội bị trừng phạt là vì tội lỗi và ác nghiệp mà họ đã gây ra. Nếu con nóng giận, nếu con ganh ghét hay tham lam can dự vào, thì con rất khó định đoạt. Lấy thiện thắng ác. Khi tà ác thắng thế, nhân tính sẽ không tồn tại. Con cứ việc làm theo luật pháp và ý kiến của triều thần và cả dân chúng. Và điều quan trọng là đều phải bắt nguồn từ tâm từ bi. Con hãy nhớ rằng đều phải bắt nguồn từ tâm từ bi. Bạch Buddha, những lời giảng dạy vừa sâu sắc lại tràn đầy trí tuệ của Ngài đã xua tan bóng tối trong lòng của con rồi, đã gợi mở cho con rất nhiều điều. Có sự hiện diện của Ngài trong sinh mạng của con là một điều vô cùng may mắn.